Hôm nay chúng ta sẽ học bài số 4, tiết 2, phần 2 ngữ pháp tiết 1. Hôm nay, chúng ta sẽ tập trung vào phần ngữ pháp, một yếu tố thiết yếu trong việc phát triển kỹ năng ngôn ngữ của mỗi người. Trước khi đi vào nội dung chính của bài học, cô xin mời cả lớp cùng khởi động tinh thần bằng một bài hát thật sôi động. Hy vọng rằng tiết học ngày hôm nay sẽ mang lại nhiều kiến thức bổ ích và giúp các em nâng cao khả năng ngôn ngữ của mình. What's the weather like today? It's sunny, it's cloudy, it's windy. What's the weather like today? It's snowing, it's raining, it's hot, it's cold.